Thấy có dị biến xảy ra, Tô Dịch vội đứng lên, cầm lấy bó cành liễu quất ra phía trước một cái, mơ hồ có huyết sắc bóng dáng lóe lên rồi biến mất. Cùng lúc đó, trong hư không xuất hiện một đạo thân ảnh vội vàng rút lui, kèm theo đó là một tiếng kêu đau đớn. Lúc này, cành lá ở cây hòe kia sao động càng mạnh hơn, rồi cùng với quỷ vật vừa hiện lên kia hợp lại cùng một chỗ hướng phía Tô Dịch lao tới. Thấy thế, Tô Dịch cầm bó cành liễu liên tiếp đánh ra, quỷ vật kia không kịp tránh né, bị đánh cho quanh thân phát ra khói đen, thân thể vì thế mà kịch liệt đau nhức, phát ra liên tiếp tiếng kêu thảm thiết không thôi. Rồi Tô Dịch lại đánh ra thêm một phát nữa, khiến quỷ vật kia dường như chống đỡ không nổi, âm khí bao phủ quanh người bỗng nhiên nổ tung, sau đó hiện ra bộ dáng một cô gái xinh đẹp. Mà nói đúng hơn thì đây chính là một con quỷ cái, nhưng có điều con quỷ cái này lại trông rất xinh. Bị đánh cho không đứng lên được, tiểu nữ này bèn hướng Tô Dịch cầu xin tha mạng. Cầm cành liễu trong tay, Tô Dịch quan sát tiểu nữ trước mặt rồi thở dài nói, nguyên lai chỉ là một âm hồn cấp thấp. Sau đó, Tô Dịch hỏi tiểu nữ này, có phải những năm nay đều ở trong cây hòe này? Nhưng Tô Dịch liền nhớ lại cái chết của gã y sư cùng hai tên đồ đệ kia, liền thấy có điểm không đúng. Đột nhiên lúc này, một con quỷ thi trùng hướng Tô Dịch công kích đến. Do cảm thấy có thứ gì ở sau mình lao tới, Tô Dịch liền quay người vung bó cành liễu, chém con trùng kia làm đôi. Rồi Tô Dịch lại hướng tiểu nữ kia hỏi tiếp, con quỷ thi trùng này là do ai luyện chế với điều khiển? Thấy Tô Dịch hỏi vậy, trên mặt tiểu nữ này liền hiện lên vẻ chần chờ cùng e ngại, giống như là rất e ngại người luyện chế ra đám thi trùng này vậy. Vào đúng lúc này, đại biến lại xảy ra. Nắp giếng vẫn đóng kín đột nhiên rung động, rồi dần dần bị đẩy dịch ra, tạo ra một khe hở. Theo khe hở đó, hàng trăm con quỷ thi trùng bay ra, hướng phía Tô Dịch lướt đến. Đối với cả trên trăm con quỷ thi trùng lao tới, Tô Dịch thần sắc vẫn bình tĩnh. Bó liễu ở trong tay được Tô Dịch dùng giống như kiếm, hắn tiến về phía trước giơ bó liễu lên, rồi bỗng nhiên hướng phía đám quỷ thi trùng vụt một cái. Đầy trời quỷ thi trùng bỗng nhiên bạo toái trước một chiêu này của Tô Dịch, cùng lúc đó, bó liễu trên tay Tô Dịch cũng vỡ ra từng khúc, rơi lả tả trên mặt đất. Thấy một màn như vậy khiến quỷ nữ kia bị dọa cho sợ đến ngây người. Xử lý xong đám côn trùng, Tô Dịch lại quay lại ghế tựa ngồi, rồi hắn hướng tiểu nữ kia nói, nếu không muốn chết thì đem tất cả những chuyện ngươi biết nói ra. Biết lần này nếu không khai thì mình mất mạng như chơi, nên quỷ nữ này bèn kể lại hết những chuyện mà mình biết. Quỷ nữ này nói, mình tên là Khuynh Oản, từ khi có ý thức thì nàng chỉ biết có người tên là Ngô Nhược Thu, hắn bắt nàng giam tại cây hòe bên trong đình viện này, hắn nói chỉ cần nàng nghe lời thì sau này sẽ thả nàng ra. Nghe Khuynh Oản nói xong, Tô Dịch bèn hỏi, hắn đem một âm hồn vô dụng như ngươi giam lại làm gì? Thấy Tô Dịch hỏi vậy, Khuynh Oản khổ sở nói, hắn bảo ta chỉ việc dọa người thôi, sau đó những quỷ thi trùng trong giếng nước kia sẽ lao ra cắn nuốt máu huyết của người đó. Nghe Khuynh Oản nói xong, Tô Dịch cũng dần sáng tỏ, nhưng ngay lúc đó hắn cũng có một khúc mắc nữa nên hỏi tiếp. Tòa đình viện này đã bỏ hoang 9 năm, trong thời gian đó bọn thi trùng kia ăn gì? Rồi Khuynh Oản lại nói tiếp, cứ 3 ngày Ngô Nhược Thu sẽ bắt một người sống đến đây cho thi trùng ăn, dựa theo thời gian thì giờ sửu đêm nay hắn lại tới,